Đấy bà này. Coi phim. Đã TV rồi. Đấy là nó khóc không? Làm giấy tờ quyền nhà ở Việt Nam, công hàm chứng nhận độc thân. Blue Sky Travel tại góc Magnolia và Bosa 9061 Bosa, suite 201 714 895 5411 714 895 5411. Blue Sky Travel tận tâm, giá rẻ đúng hạn. Và sau đây là phần tin Hoa Kỳ. Mở đầu phần tin Hoa Kỳ mỗi chủ nhật như thường lệ vẫn là thông điệp hàng tuần của Tổng thống. Trong thông điệp đầu tiên của năm 2013, Tổng thống Barack Obama ca ngợi phát triển thảm họa bạo lực tài chính là một bước tiến trong nỗ lực phát triển nền kinh tế và thu hẹp thâm hụt ngân sách của quốc gia. Thế nhưng ông cũng cảnh báo rằng một cuộc khủng hoảng mới, đó là cuộc tranh chấp lượng đảng về mức độ sao đó. Tổng thống nói rõ là không thỏa hiệp về việc này. Theo ông thì quốc hội đã thông qua kinh tế, thế nên họ phải nếu là có thể tiếp tục vay mượn để trang trải những chi phí này. Ông cảnh báo là nếu như quốc hội từ chối không nâng mức nợ trần thì hậu quả sẽ sự thảm hại cho toàn bộ nền kinh tế thế giới. Tổng thống Obama nhắc lại sự việc lần trước mà quốc hội đe dọa có hành động tương tự, nền kinh tế Hoa Kỳ đã bị thiệt hại nặng nề như thế nào. Tổng thống cảnh báo rằng gọi là một sự tranh trị mới tại quốc hội muốn sữa. Ba làm. Phải nó nhìn. Làm nữa thôi. What the hell? What are you doing? Nguồn tin cũng tiết lộ thủ tục đang được chuẩn bị và sẽ được công bố vào ngày mai 7 tháng 2. Với việc chỉ định một thành viên đảng Cộng hòa làm Bộ trưởng Quốc phòng, ông Obama mong muốn nhiệm kỳ thứ hai của mình có sự hợp tác giữa hai đảng trong bối cảnh Hoa Kỳ đang rút quân ra khỏi Afghanistan và lên kế hoạch để cắt giảm ngân sách quốc phòng một cách sâu rộng hơn. Tuy nhiên, việc đề cử ông Hego cũng sẽ gặp nhiều sự phản đối vì lập trường bài Do Thái của ông Hego, người từng thẳng thừng tuyên bố rằng ông là thượng nghị sĩ của Hoa Kỳ chứ không phải là của Israel. Được biết là ông Chuck Hagel năm nay 66 tuổi, hiện đang là chủ tịch Ủy ban cố vấn tình báo cho Tổng thống Obama và từng là cựu chiến binh trong cuộc chiến Việt Nam. Và trong bối cảnh quốc hội đang tranh cãi về việc có nên tiếp tục nâng mức nợ trần hay không, Ông nào mà